chào bà con. Chắc là ai làm nông cũng không lạ gì cái cảnh rụng bông, rụng trái non phải không? Trời ơi, đó là cái nỗi lo lớn nhất, quyết định cả một vụ mùa của mình đó nghe. Bởi vậy, bữa nay tôi với bà con mình sẽ cùng nhau mổ xẻ về hai người hùng thầm lặng, đó chính là Canxi với Bo. Coi coi làm sao để tụi nó giúp mình có một vụ mùa bội thu nha. Dạ, đây chính là cái câu hỏi mà chắc là làm bà con mình đau đầu nhất. Mình bỏ biết bao công sức chăm bón, vậy mà cứ tới cái lúc quan trọng nhất á, thì bông với trái non nó lại rủ nhau rụng hàng loạt. Chi vậy ta? À, nhiều khi thủ phạm không phải là sâu bệnh hay thời tiết đâu, mà nó nằm ngay bên trong cái cây của mình đó, chính là ở vấn đề dinh dưỡng. Ok, vậy thì trong buổi nói chuyện bữa nay, tôi với bà con mình sẽ đi qua những phần chính sau đây. Đầu tiên, mình sẽ tìm hiểu cái vấn đề cốt lõi, rụng bông trái. Xong rồi mình sẽ soi thiệt kỹ vai trò của anh Bo này. Kế tiếp là tới canxi, rồi coi thử khi hai anh bạn này kết hợp lại thì sức mạnh nó ra làm sao. Và cuối cùng, phần quan trọng nhất là xác định cái thời điểm vàng, cái thời điểm quyết định để mình hành động. Rồi, mình bắt đầu liền với phần đầu tiên nghe. Ai cũng biết là thời tiết khắc nghiệt hay là sâu bệnh tấn công chắc chắn là có ảnh hưởng rồi. Nhưng mà cái nguyên nhân sâu xa, cái thứ mà làm cho bông trái nó rụng một cách hàng loạt, vừa lẹ vừa nhiều, thì thường đó lại nằm ở một cái mà tôi hay gọi là cơn đói thầm lặng ngay bên trong cây trồng. Đây chính là cái điểm mấu chốt để bà con mình phân biệt nè. Nếu mà rụng do bệnh nghe, nó sẽ diễn ra từ từ thôi, nó còn có dấu hiệu cho mình biết trước. Nhưng mà khi rụng do rối loạn dinh dưỡng, đặc biệt là thiếu bo thì nó giống hệt như một cơn bão vậy đó, nó quét sạch bông với trái non chỉ trong vòng vài ngày. Thiệt sự là một sự mất mát rất đột ngột, mà nếu mình không can thiệp đúng lúc thì việc cứu vãn gần như là không thể. Vậy thì bây giờ mình hãy gặp gỡ nhân vật chính đầu tiên trong câu chuyện này, Bo. Bà con biết không, dù cây chỉ cần một lượng cực kỳ nhỏ thôi, nhưng mà vai trò của nó trong giai đoạn thụ phấn thì lại vô cùng to lớn, không có gì thế chỗ được đâu. Nói cho dễ hiểu về nghe, cứ nhắc tới Bo là phải nhớ liền tới nhiệm vụ giữ bông, giữ trái. Chi vậy ta? Tại vì Bo chính là ông tơ xe duyên cho quá trình thụ phấn. Mà không có thụ phấn thì làm sao có trái được, phải không bà con? Bà con mình cứ tưởng tượng vậy cho dễ hình dung nè. Hạt phấn với bầu nhuyễn nó có một cái khoảng cách. Bo nó hoạt động y chang như là chất xúc tác. Nó giúp cái ống phấn từ hạt phấn mọc dài ra, tạo thành một cái cây cầu để nối hai bên lại với nhau, rồi vận chuyển tới bảng sinh dục đực tới thụ tinh. Nếu thiếu Bo, cái cây cầu này nó ngắn cũn, nó không tới nơi, vậy là thụ tinh thất bại và dĩ nhiên bông sẽ rụng. À mà chưa hết đâu nghe, Bo còn là một trợ thủ rất đắc lực trong nhiều việc khác nữa. Nó giúp dinh dưỡng di chuyển trong cây dễ dàng hơn. Nó tham gia vô việc phân chia tế bào để trái lớn nhanh, rồi thúc đẩy các hormone quan trọng để chống rụng, mà nó còn hỗ trợ cả quá trình quang hợp để tạo năng lượng cho cây nữa. Đúng là một vi chất nhỏ mà có vỏ. Rồi, xong anh bạn Bo. Giờ mình sẽ nói về người hùng thứ hai, Canxi. Nếu như Bo là ông tơ xe duyên cho việc thụ tinh, thì Canxi, bà con cứ hình dung nó chính là xi măng để xây dựng nên một ngôi nhà cây trồng thiệt là vững chắc, dẻo dai. Chính xác là như vậy đó. Canxi nó giống y như là một lớp keo, nó dán các tế bào thực vật lại với nhau. Mà cái lớp keo này nó càng chắc thì toàn bộ cấu trúc của cây, từ thân, lá cho tới cuống bông, cuống trái, nó càng bền vững, càng khó mà gãy rụng được. Nhìn vô cái so sánh này là thấy rõ liền. Khi mà thiếu canxi, mấy cái tế bào nó liên kết lỏng lẻo lắm, nó dễ hình thành một cái gọi là tầng rời ngay cuống. Đây chính là thủ phạm trực tiếp làm cho bông với trái non rụng lá tả, chỉ cần một cơn gió nhẹ thoảng qua. Ngược lại, khi mà đủ canxi, mấy cái tế bào nó dính chặt vô nhau, cuống bông, cuống trái sẽ cực kỳ chắc khỏe. Với lại cũng y chang như Bo, canxi cũng là một dưỡng chất đa nhiệm. Nó giúp bộ rễ với chồi non phát triển mạnh mẽ này. Nó làm dày thành tế bào, giống như mặc cho cây một lớp áo giáp để chống lại nấm bệnh xâm nhập. Rồi nó còn giúp cây giải độc, chống chọi với hạn hán, nhiễm mặn và có tác dụng cải tạo đất rất tốt nữa. Được rồi, mình đã hiểu vai trò riêng của tượng Anh. Vậy thì câu hỏi đặt ra là tại sao canxi với Bo lại là một cặp bài trùng hồng thể tách rời trong hầu hết các sản phẩm nông nghiệp? À, câu trả lời nằm ở sự cộng hưởng quá tuyệt vời giữa tụi nó. Cái bảng này tóm tắt rất hay này. Anh Bo thì lo việc xe duyên, đảm bảo thụ phấn thành công để tạo ra trái non. Ngay sau đó anh canxi sẽ vô việc, xây một cái cuống thiệt là chắc khỏe để giữ cái trái non đó lại trên cành. Một sự phối hợp phải nói là hoàn hảo, phải không bà con? Đây chính là điểm mấu chốt của sự kết hợp này. Tụi nó không chỉ hoạt động song song mà còn hỗ trợ nhau như một đôi bạn thân gì đó. Bo thì giúp cây vận chuyển với sử dụng canxi tốt hơn. Ngược lại canxi cũng tạo điều kiện để cây hấp thụ Bo hiệu quả hơn. Khi mà tụi nó đi chung nhau, hiệu quả của cả hai được nhân lên gấp bội. Biết được công dụng là một chuyện, nhưng mà ra đòn đúng thời điểm mới thiệt sự quyết định thắng bại. Việc phun canxi Bo mà không đúng lúc thì hiệu quả cũng giảm đi rất nhiều. Phải đúng lúc, đúng thời điểm. Đây là 3 thời điểm vàng mà bà con mình cần phải ghi nhớ như nằm lòng luôn. Thứ nhất,
phun trước khi ra bông để cây nó tích lũy đủ nhiên liệu cho một mùa bông rộ. Thứ hai, phun ngay trước khi bông nở để đảm bảo chất lượng hạt phấn tốt nhất cho việc thụ tinh. Và cuối cùng, phun sau khi đậu trái để củng cố cái cuống, khóa trái non lại, chống rụng hàng loạt. Với cái điều quan trọng nhất cần rút ra là gì? Đó là mình phải chủ động. Việc mình bổ sung dinh dưỡng trước khi cây có triệu chứng thiếu hụt, trước khi bông trái bắt đầu rụng, luôn luôn hiệu quả hơn gấp nhiều lần so với việc đợi tới lúc mất bò mới lo làm chuồng. Tuy nhiên, có một cảnh báo cực kỳ quan trọng mà bà con phải lưu ý. Riêng đối với bo nghe, cái gì quá cũng không tốt, thậm chí là dư còn nguy hiểm hơn thiếu. Nếu dùng quá liều, cây có thể bị ngộ độc đó. Triệu chứng là lá vàng, có đốm, rồi cháy từ mép lá cháy vô. Hậu quả là có thể làm chết mầm đọt với ảnh hưởng nghiêm trọng tới năng suất. Bởi vậy, mình phải luôn luôn tuân thủ luật chơi, đúng liều lượng mà nhà sản xuất khuyến cáo. Và cuối cùng, một câu hỏi để tất cả bà con mình cùng suy ngẫm. Sau khi nghe xong buổi nói chuyện này, liệu vườn cây của bà con mình đã được cung cấp canxi với bo một cách đúng lúc, đúng cách hay chưa? Việc áp dụng đúng kiến thức này thôi cũng có thể là chìa khóa vàng mở ra một vụ mùa thắng lợi. Xin cảm ơn bà con đã chú ý theo dõi.